thời gian chuẩn bị, ngôi nhà chung series 5 đã có sự thay đổi. Ngay từ đầu chương trình, các thành viên ngôi nhà chung sẽ có một chuyến đi chơi dài ngày tại Đà Lạt, thành phố ngàn hoa. Các bạn trẻ thuộc nhiều ngành nghề, đến từ nhiều nơi, nên chung một chuyến xe khởi đầu cho câu chuyện đi tìm tình yêu của chính mình. Họ là ai và câu chuyện tình yêu của họ sẽ đi về đâu? Lớp House mùa 5. Sau một thời gian chuẩn bị và tuyển chọn thành viên, những lá thư mời của ngôi nhà chung đã tìm được người nhận. Chào mừng bạn đến với chương trình Lớp House ngôi nhà chung. Chúc các bạn có một hành trình và trải nghiệm vui vẻ. Chào mừng em đến với nhà chung. Chị đến nhà chung hả? Một buổi sáng cuối năm 2017, tại công viên 23 tháng 9, các thành viên lần lượt đến điểm hẹn. Trần Tuấn Đạt, 29 tuổi, hiện là giảng viên trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, đã 3 năm rồi chưa yêu ai. Xin chào, tôi tên là Trần Tuấn Đạt, năm nay tôi 29 tuổi, tôi đến từ Đồng Nai và hiện tôi đang là giảng viên đại học. Mục đích của tôi đến với Lớp House là nếu chưa may mắn tìm được một cô bạn gái đúng với những gì mà tôi mong muốn thì ít ra tôi sẽ có thêm 7 người bạn thật là tốt nữa từ bây giờ trở về sau. Mẫu bạn gái mà tôi rất là thích đó là một cô gái đầu tiên chắc là sẽ phải xinh xắn trước đã, cao trên 1m6 và có duyên ăn nói, và đặc biệt tôi thích những cô gái mà có một nụ cười tươi tắn và có thể thông cảm với lại cái lịch làm việc dày đặc của tôi. Ngoài ra thì nếu mà biết thêm nấu ăn hay là có một chút tài lẻ gì thì càng tốt. Bạn tham gia lớp house đúng không? Đúng rồi. Thư mời giống là thi chung rồi. Trịnh Thanh Phú, 28 tuổi, là người dẫn chương trình. Anh chàng đã trải qua 3 mối tình. Xin chào tất cả mọi người, mình tên là Thanh Phú, hiện nay Phú 28 tuổi, sống tại thành phố Hồ Chí Minh và Phú là một MC tự do. Và khoảng thời gian hiện tại thì Phú đang mong muốn tìm kiếm cho mình một người bạn gái lý tưởng, và người bạn gái lý tưởng của Phú phải là một người con gái tóc dài nè, phải biết chăm lo cho bản thân và chăm lo cho người khác nữa, và phải biết tốt nhất là có thể biết nấu ăn càng ngon càng tốt, và phải biết cách đối xử với tất cả mọi người. Và hy vọng là trong chương trình nhà chung thì Phú sẽ có thể tìm được một bạn gái lý tưởng như vậy. Chào. Bạn tên gì? Mình tên là Dũng, mình sinh năm 89. Dũng. Ngô Thế Dũng, 28 tuổi, kỹ sư công nghệ thông tin, chỉ mới có một mối tình. Mình tên là Ngô Thế Dũng, mình tới từ Hà Nội. Hiện tại công việc của mình là chuyên viên công nghệ tại một công ty nước ngoài. Mẫu bạn gái mong muốn của mình là một người biết cách nói chuyện, có thể tạo cho mọi người cái sự thoải mái khi ở bên cạnh cô ấy, và có thể là dễ nhìn một tẹo. Lý do mình chưa có bạn gái là tại vì mình cảm thấy con gái bây giờ hơi khó tin tưởng. Tại vì khi em đến đây, đây là lần đầu tiên em lên truyền hình. Mình không biết chuẩn bị cái gì bây giờ. Không, nhưng mà lần đầu tiên lên thì mình sẽ được cái lợi là mình không có bị mình tự nhiên hơn mọi người, không bị gì, thoải mái hơn, mình cứ có gì mà thực ra mình diễn cả cuộc đời rồi, nó không có gì đâu mà. Diễn cả cuộc đời luôn hả? Tôi nghi nhân vật này quá. Không, ý của mình ấy là có nghĩa là khi mình đẻ ra, mình là một đứa trẻ đúng không? Khi mình lớn lên á thì cuộc sống sẽ cho mình những cái mặt nạ để mình, có nghĩa là để mình phù hợp với cả môi trường nữa. Thì người nào có trải nghiệm sống tốt hơn thì cái mặt nạ của họ đẹp hơn. Họ nói chung là họ sẽ phù hợp với môi trường mà họ cảm thấy họ cần phù hợp hơn. Nhưng mà cuối cùng ai về nhà thì họ cũng phải trút bỏ hết những cái đấy đúng không? Thì mình nghĩ là cái mục đích của cái lớp House hay tất cả cái chương trình nào để gắn bó con người với con người á, là để mình kiếm cái nửa mà mình có thể chia sẻ những cái lúc mà mình khi trút bỏ tất cả mọi thứ xuống, đúng không?
Thì cái đấy mới là cái quan trọng nhất, chứ nếu mà mình đi kiếm những người nào yêu quý cái mặt nạ của mình thì đâu nhất thiết phải đi tìm những chương trình này. Thường thì không biết là Dũng với Đạt có đặt ra một cái mẫu hình bạn gái lý tưởng là gì? Có. Mẫu hình bạn gái lý tưởng của mình á, người Việt Nam. Người Việt Nam. Mình Không, yêu ở người đây- Việt Nam, mình yêu người Việt Nam luôn. Đây chắc không có nữ nào người nước ngoài đâu. Thế thì cứ nói trước như vậy. Đời gì nữa? Mặt có một chút gì đó có tàn nhang. Phải có tàn nhang hả? Không phải Thích lạ hả? có, nhưng mà có một chút đó thì Thích mình hơn. cảm thấy không, mình cảm thấy nó gần gũi với mình. Này mới nghe lần đầu. Cũng là Tại sao? Mình cũng hiểu, nhiều bạn bè của mình nó thích con gái mặt trắng, da thích trắng mặt mà da xinh trung trắng. tình. Nói chung là dễ bảo, thì đấy mình chỉ thích cái mặt nó chung có hơi một tẹo đàn nhau. Để ý coi ai có thành viên. Nhiều khi đó là đang thả con gái tham gia trong chương trình. Còn Đạt sao? Mẫu người của Đạt là Đạt thích mấy bạn cá tính xíu. cá tính. Cá tính mà có chút tài lẻ. Thì cũng phải kiểu Tài lẻ là có gì? hát đàn vậy đó, tại vì Đạt thích đàn hát. Đàn thì không biết, nhưng mà nói chung thích mấy bạn kiểu vậy á thì dễ chết hơn. Kiểu Dễ chết hơn. Dễ chết hơn. Và đây là chàng trai cuối cùng. Chào mọi người. Chào mọi người. Chào bạn. Phùng Đức Nghĩa, 26 tuổi, hiện đang là nhân viên ngân hàng, đã trải qua 2 mối tình. Xin chào, mình tên là Phùng Đức Nghĩa, mình đến từ thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Thì hiện nay mình đang là một nhân viên ngân hàng và một bạn gái lý tưởng của mình là một cô gái dễ thương, xinh đẹp và có thể cảm thông và chia sẻ với bạn trai cả về những vấn đề trong công việc cũng như cuộc sống gia đình. Thì đến giờ này thì các bạn gái nhận xét mình là có hơi một chút là trẻ con, thì hy vọng rằng sau chương trình này mình sẽ có thể tìm được một cô bạn gái có thể chấp nhận được cái tính cách đó của mình, và hy vọng đó cũng sẽ là một bạn gái lý tưởng của mình. Mình là Nghĩa, mình đến từ Buôn Ma Thuột ở trên Đắk Lắk đó. mới Buôn Ma Thuột xuống luôn hay là Mình sống ở Sài Gòn 6-7 6-7 năm rồi. Nghĩa. Nghĩa hôm nay đi có dắt bạn gái theo không? Ủa? Trời ơi, coi dắt bạn gái thì mình còn tham gia chương trình này làm gì trời? Thấy mình mới nói chuyện với lại chỉ có Dũng và Đạt, thì mình được biết là Đạt với Dũng thì các anh đó thì đều là những người mà có kinh nghiệm và có kinh nghiệm tình trường, nhưng mà mình thấy Dũng rất là trẻ con và vui tính, còn Đạt á thì mình đoán chắc 99% là cặp đôi bí ẩn rồi. Các bạn nam thì mỗi bạn một tính cách, nhưng mà đa phần các bạn cũng rất là thân thiện và cũng có một cái độ lém lỉnh gì đó, kiểu mọi người hay nói cái này cái kia, xóc xỉa nhau rồi chọc qua chọc lại nhau cũng khá là vui, và Đạt thích tính cách của những cái bạn như vậy á. Không có được không nên tỉnh quá, nhưng mà các bạn đều rất là hoạt ngôn và rất là chịu nói chuyện. Dũng cảm thấy rất là may khi hôm nay là gặp được 3 bạn nam trước, tại vì cái điểm yếu của Dũng á, là gặp các bạn nữ ấy, thường mình không biết nói gì cả, nhưng mà hôm nay gặp các bạn nam á, mình cảm thấy là các bạn khá là thân thiện. Phú thấy là các bạn nam còn lại thì nói chung rất là nice. Từ sáng tới giờ thì 4 anh em cũng đã nói chuyện với nhau. Thì có vẻ như là các bạn nam còn lại cũng là những đối thủ khá nặng ký với Phú. Tại vì có một anh rất là điềm đạm làm giáo viên nè, rồi một bạn làm ở công ty nước ngoài và một bạn làm ngân hàng nữa, và bạn nào cũng đẹp trai hết. Thành ra là có thể là đối thủ khá nặng ký trong chương trình lần này. Đúng lúc đó, Nghĩa nhận được tin nhắn từ ekip. Các bạn hãy di chuyển qua sân khấu Sen Hồng để tìm gặp các bạn nữ. Sân khấu gì? Sen hồng ở dưới đây nè. Đây. Đi, Ok, đi tìm các bạn nữ. Đã được gặp các bạn nữ. Sắp được gặp rồi. Và đây là cách mà họ chào đón các cô gái. Mình giả bộ đi ngang qua làm lơ. Ngầu Đi luôn nha. Đi luôn. What? Ủa kêu làm lơ rồi mà. Ủa làm lơ hả? Lại thấy thơm. Ghé lại. Giới thiệu đi, mình giới thiệu đi. Đây là anh Đạt, sinh năm 88, lớn tuổi nhất. Mình là Maybe có thể. Mình là Dũng, mình sinh năm 89. Mình là Nghĩa, mình sinh năm 91. Mình là Phú, sinh năm 89. Em là Vi, sinh năm 91. Điêu Thúy Vi, 26 tuổi, kinh doanh thời trang, đã trải qua 4 mối tình. Mình tên là Điêu Thúy Vi, mình đến từ Đức Trọng, Lâm Đồng.
và mình là người Thái. Nghề nghiệp của mình hiện tại là người mẫu tự do và kinh doanh shop thời trang. Người đàn ông lý tưởng của mình đó là lạnh lùng, biết làm ăn, nhưng mà khi mà quen rồi thì phải biết quan tâm, chăm sóc và biết chia sẻ. Em tên Tuyền, sinh năm 97. Phạm Đắc Kim Tuyền, 21 tuổi, hiện đang là sinh viên, đồng thời cũng là streamer cho các spa chăm sóc da, làm đẹp. Tuyền đã có 2 mối tình chính thức. Mình tên là Phạm Đắc Kim Tuyền, mình hiện đang là sinh viên năm 3 tại trường Đại học Công nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh, quận Gò Vấp. Hiện tại thì mình vừa đi học vừa đi làm. Thì công việc mà ngoài việc học trên trường ra thì mình có đi làm là streamer tại spa của gia đình. Đó là spa New Me Beauty Academy tại Phú Nhuận. Thì nói chung là thời gian dành cho việc học, dành cho việc đi làm thì mình cũng có dành chút ít thời gian để cho việc đi chơi, đi dạo và đi coi phim. Thì mẫu bạn trai lý tưởng của mình á thì là cao hơn mình, lớn tuổi hơn, biết lo lắng, biết quan tâm, với lại trầm tính, ít nói và hiểu mình, chiều mình là được. Hình như là ai nhìn vô cũng tưởng là có bạn trai rồi, cho nên là không ai dám mở lời tán tỉnh hết, cho nên là tới giờ. Thì tại vì anh em trong nhà cho nên hiểu nhau, thì cũng có góp ý với Tuyền. Thì tính Tuyền thì hơi con nít, hơi nhoi, nên là không có trầm tính, cho nên thường là những người như vậy ế là chuyện chắc chắn. Mình là Giang Hy, sinh năm 96. Huỳnh Tô Gia Hòa, nickname là Giang Hy, 21 tuổi, là một người mẫu ảnh với công việc tay trái là diễn viên cho các clip ca nhạc. Đã trải qua 2 mối tình chính thức. Mình tên là Huỳnh Tô Gia Hòa. Nghề nghiệp của mình là mẫu ảnh và diễn viên tự do. Sở trường của mình là mọi thứ chút, biết nhảy một chút, biết hát một chút. Còn xà đoản thì không biết nấu ăn. Mẫu bạn trai của em thì đầu tiên là đừng thấp hơn em quá, chút xíu thì được. Với lại nếu mà mập thì em thích người mà có mỡ. Với lại trầm tính, lâu lâu giỡn tí xíu thì được. Có kiếm được ai có đồi mồi chưa? Bạn nào có đồi mồi ta? Đồi mồi, tàn nhang đấy. Thực sự mình cảm thấy rất có thiện cảm với Vi. Tại vì Vi mình cảm thấy có gì đó rất là thân thuộc với mình. Chắc có lẽ là lần đầu tiên gặp thì em ấn tượng với bạn Dũng. Tại bạn Dũng kêu em là bạn ấn tượng với lại bạn nữ có tàn nhang, nhưng mặt em nước đùi mà. Em ấn tượng với bạn Dũng. Chắc là mình đi ăn đi. Bây giờ chưa đi thì mình đi ăn đi, để lát lên xe ngồi cho khỏe. Ngay từ khi mới gặp, Nghĩa đã chứng tỏ sự ga lăng của mình trước các cô gái. Mình chưa nói chuyện nhiều với các bạn nữ cho lắm, nhưng mà mình có hỏi vài ba câu với lại bé Tuyền. Thì bé Tuyền rất là dễ thương, lúc nào cũng cười tươi với các anh, và mình cũng có cảm giác dễ gần với bé Tuyền. Đầu tiên vừa bước vào chương trình thì mình ấn tượng nhất với hai bạn nam là bạn Đạt và bạn Nghĩa. Là tại vì là hai bạn là hai người nam mà bắt chuyện đầu tiên với mình. Nghĩa thì xách đồ giùm, còn Đạt thì đi song song theo bắt chuyện, hỏi học ở đâu, bao nhiêu tuổi này nọ. Nói chung là hai người đó là hai người mà mình ấn tượng nhất cho tới thời điểm hiện tại. Em chắc còn đi học. Học kiểu gì? Học đại học công nghiệp. Đạo công nghiệp. Khá là ấn tượng với ngoại hình xinh xắn, dễ thương của bạn Tuyền. Sao mấy anh nam không ai Đây anh kéo giùm cho, anh kéo. Em giùm rồi. Hai bạn nữ không có cho kéo. Sao vậy? Sao vậy anh kéo mà không cho? Anh kéo giùm cho. Hay Còn không thì anh kéo cho em có xách cần đi. anh xách giùm không? Để đi, để. Ok. Thôi Vi không chịu đưa anh xách nữa thôi. Như vậy cũng là vô nghĩa với anh. Theo như mình thì cái lần đầu tiên gặp thì thấy anh Phú cũng khá là vui, cũng bắt chuyện với mọi người nhiều. Cho nên là mình nghĩ là anh này cũng là một người vui tính. Thì hiện tại thì mình cảm thấy là Phú là cái người gây cái ấn tượng đầu tiên cho mình. Tại vì mới vào thì Phú làm cho mình với mọi người cảm thấy rất là hòa đồng. Thì theo Phú thì trong ba bạn nữ thì Phú hiện đang thích nhất là bạn Hy. Tại vì nhìn có cái vẻ gì đó nó hợp với ý mình. Tại vì Phú thì sẽ không có một hình mẫu lý tưởng bạn gái nào cả. Chỉ là khi nào nhìn hợp mắt và nói chuyện thấy hợp. Trong khi chờ thành viên nữ cuối cùng xuất hiện, các bạn cùng nhau đi ăn sáng, chuẩn bị cho một chuyến đi dài.
Em đang ở năm ba. Ủa thì em ở trước Tại sao em lại quyết định xuống Sài Gòn? Anh thấy ở đây nam rất là chăm sóc cho nhau, sáng giờ. so sánh với Làm như kiểu sao bây giờ rồi đang có làm khi nào kết thúc chương trình tự nhiên hả nam yêu nam cũng người ta sai quá. Thành đó giờ em có thích ai nữ chưa? Mà em không về quê lần nào. Không tuần nào. Đâu có thích chứ. Có luôn hả? Có nhiều lắm trời ơi. Mà tham gia chương trình này Làm bơ viên. Em yêu nữ lắm anh. thì 2 ngày. Còn 2 Yêu ngày nữ. là phải Dạ quay. yêu nữ lắm. Thương yêu tình Yêu em nghiệt á. á hả? Thì Không. mà em phải em phải về nhà em mới lên. Chờ đợi mãi mà cô gái cuối cùng chưa xuất hiện. Bất chợt, các thành viên nhận được một cuộc điện thoại. Bảo Yến. Wow. Video call hả? Tóc ngắn hay dài vậy em? Chưa thấy. Chưa thấy. Hello trước cái đã. Sao toàn màu đen vậy? Trời ơi. Sao phòng mà tối đen thui thế này? Người thứ tư gì mà sao đen Chị thui ơi, vậy? chị cố tình chơi tụi em đúng không? Chị ơi chị cười cái coi thấy răng trắng liền. Mở ra ngoài đi. Sao tối thui vậy? Cố tình. Cố tình đó. Cố tình. Nhân tố bí ẩn. Đẹp quá sợ trượt mặt ra người ta hết hồn. Thì lấy cái áo khoác kìa. Mới đi cạo đầu về kìa. Thiệt luôn hả? Dễ sợ. Lấy áo khoác cho Phi. Yeah, hơi của anh. Yeah. Cho Nghĩa chào pháo tay. Tại cứ lên đó là bạn này than nóng xuống thì than lạnh nên thôi lấy áo khoác là hợp lý. Bạn nữ còn lại. Bạn ơi. Mọi người đang rất là mong chờ sự xuất hiện của bạn. Không biết là hôm nay bạn có thể xuất hiện sớm để đi với mọi người không? Ồ, bạn này đang bận quay một phim ca nhạc chưa xong. Cũng là diễn Thành viên. ra ngày mai mới lên. Bạn chắc biết tên chưa? Hồi nãy em đọc được là Bảo Yến. Diễn viên nào? Bạn là ca sĩ hả? Ồ, bạn này là ca sĩ. Vậy thì ngày mai cố gắng tranh thủ lên sớm với mọi người nha. Mai bay mà đúng không? Mai em bay hả? Hình như bay chung chuyến á. Ok, mà mai em đi máy bay lên đúng không? Chung chuyến nghi ngờ quá à. Nghi ngờ quá à. Em ơi khoan mọi người tập trung. Em ơi, mọi người ở đây đang nghi ngờ em là một người bạn, một người yêu của một cái anh nào trên này đúng không? Người làm MC, người làm ca sĩ thì đúng rồi, MC giới thiệu ca sĩ. Có mồ hôi vậy. Có mồ hôi kìa. Nói chứ có mồ hôi. Tại thấy có một cái mối liên hệ giữa MC, ca sĩ, diễn viên. Uống cái hết vậy luôn. Đây có phải là người yêu của bạn hay không? Cười. Thấy tình tứ quá nè. Chắc kiếp trước. Kiếp trước mà vương vấn tới kiếp này. Kiếp này là chưa nhận ra. Ủa khoan đây. Ok, người yêu em nói chuyện với em nè nha. Em ơi anh nè. Ủa ngày mai em đi mấy giờ vậy? Nói thủ thỉ như kiểu là Thủ thỉ rót mật vào tay. Không thể bỏ cho bằng anh thấy mặt trước được hả? Không, ngày mai Bảo phải Yến. cho nó vô Thôi cúp mai rồi. cho nó vui. Nhan sắc em đẹp lắm. Ca sĩ mà phải đẹp thôi. Thì đẹp khoe xấu che. Thấy cái áo có vẻ hợp. Tặng luôn đi Nghĩa. Ảnh cũng đang lạnh. Áo này của Nghĩa là Đạt là Áo của anh Đạt mà. áo của anh Đạt. Em định nhường áo cho anh nữa. Sao mình thấy cái bạn nghĩa là cực kỳ là gọi là tuyệt vời, lấy áo của người khác để Lấy áo của nãy giờ tưởng lấy áo của ổng không có trời. mình cũng tưởng áo ông nghĩa. Ông cũng kêu là đắp đi em chứ đắp mà không cần xin phép anh Đạt luôn. Đạt còn bận một buổi lên lớp chiều nay và sẽ lên Đà Lạt sau. Ôm chia tay anh Đạt cái đi rồi mình đi. làm thấy ghê cái gì mà ôm cái gì đâu. Mai gặp. Làm lố. Làm như gặp lâu. Luôn vậy á. Tim đậu mai. Ngày mai nhớ phải lên nha. Bye bye. Tất cả cùng hẹn nhau tại Đà Lạt, vậy nên chuyến xe chưa đủ thành viên nhưng vẫn khởi hành. Ủa cái gì vậy? Ủa hai nữ đến với nhau thiệt luôn hả? Ủa, Trời ơi. Cặp đôi bí ẩn đó. Ê. Không được. Không được lợi dụng như vậy. đấy không phải lợi dụng mà tự nhiên là có lúc người ta yếu lòng. Dụng như vậy không có được nha, đi xuống đây ngồi.
đổi chỗ cho Phú ngay lập tức đúng không? Vi thì lúc mà ngồi với Hy thì nói chuyện rất là nhiều, nhưng mà khi mà có các bạn nam lên thì Vi hơi có vẻ như là hơi khép kín, hơi khó khai thác. Mặt em là một ruồi hay tàn nhang? Ủa? Anh nhìn sang anh tưởng là tàn nhang luôn. Tại vì tại vì hồi sáng có người phỏng vấn, nam có người phỏng vấn kêu là tiếp người lý tưởng nữ mà thích là phải trên mặt phải có một vài nốt tàn nhang. Đây là nốt ruồi, rất tiếc đây là nốt ruồi. Dũng mà rất tiếc đây là nốt ruồi nha Dũng. Lúc đầu là tàn nhang á, nhưng mà nghe anh nói bạn nghe xong như thế thành nốt ruồi luôn rồi, không còn tàn nhang nữa. Không, Dũng sửa lại, lát Dũng quay lại Dũng kêu là rất Anh thích ơi. bạn nữ trên mặt có nốt ruồi. Đúng rồi, phải sửa lại chứ. rồi anh Nhưng mà nốt ruồi ai cũng có luôn á. Vi chuẩn bị về bắn nút ruồi rồi. Chủ đề được đem ra bàn tán nhiều nhất không gì khác ngoài chuyện tình yêu. Mỗi người bạn trai mà em cảm thấy là em đang tìm kiếm là gì? Đẹp trai, Người nhà lạnh lùng. giàu, Em thấy không quan trọng thích lạnh lùng rồi nữa. lạnh lùng. Thế lạnh lùng là như thế nào? Định nghĩa lạnh lùng Mọi người phải lạnh là người gì? Lạnh là vừa lùng. Là người đối nghịch với anh đúng không? Không, là chuẩn anh luôn Không, chứ. lạnh Anh lùng lạnh nhưng mà anh. tức là nói nhiều mà vui chứ đừng nói nhảm. Em có thích là người yêu của mình quan tâm mình không? Dạ thích chứ anh. Chị tại sao em lại thích người lạnh lùng? Lạnh lùng là lúc chưa quen á. Lạnh lùng lúc chưa quen nhưng Đúng mà rồi. lúc quen rồi Lúc thì quen lại rồi phải thì quan nên tâm. không quan tâm. Đó. Vậy là quen rồi là Có nghĩa là quen rồi là phải nóng lên. Vậy mới có chia tay chứ. À, Em thích anh lạnh lùng như ngày xưa cơ. đổi rồi. Anh thay đổi rồi. Thôi mình chia tay đi. Rồi. Nghĩa thật là có kinh nghiệm với em ạ. Bởi vì anh thấy là các bạn nữ hay thích người yêu lạnh lùng, nhưng mà nếu mà lạnh lùng thì họ lại không có quan tâm, mà yêu rồi thì lại không được lạnh Kiểu lùng. người ta quan tâm nhưng mà người ta quan tâm ở trong lòng thôi. À, Vậy có thì nghĩa làm sao là mà em biết? có nghĩa là quan tâm nhưng mà để trong lòng thôi đúng không? Đừng có lộ ra. Động á, đúng không? Đúng rồi, dùng hành động thôi. Ủa, vừa bảo quan tâm để trong lòng ấy thì thành quan tâm hành động. Mình hơi giống nhau á. Em mẫu của chị. Cụ thể là Hai chị người cũng là này mẫu hợp của em. nhau. cụ thể là những hành động như thế nào vậy Vi? Dạ. Cụ thể là những hành động như thế nào Vi? Không làm gì đúng không? Còn Hy, mẫu người nói chung bạn trai em đang tìm kiếm con trai hoặc con gái là như thế nào? Phải đầy đủ không các bạn? Ai cũng được nhưng mà không phải anh Dũng. Không có một người nhất định. Kiểu mà gặp cảm thấy thích là thích. Rồi Hy, hồi sáng em trả lời y hệt em luôn á. Hồi sáng trả lời y hệt Ủa em vậy luôn hả? Không một người nhất định thích là thích thôi. Kiểu cảm giác thôi. Cảm giác ban đầu nếu thích là thích, còn không thích thì dù có là gì cũng là không thích. Thật sự là Hy là một người mà cảm giác của Phú đúng, tại vì tất cả những suy nghĩ của Phú thì đều trùng khớp với lại Hy. Trong suốt buổi nói chuyện ở trên xe thì cứ nói ra ý nào là coi như là Hy đều đúng khoảng 90% ý tưởng của Phú, suy nghĩ của Phú. Cái mẫu người không thích của em là hả, kiểu mà lúc nào cũng kiểu mà bóng bẩy á, thích nói kiểu mà nó khoát á, kiểu mà sao ta, đúng không? Cái kiểu khoát là sao ta, làm như Khoác lác à? cái kiểu không chưa phải gọi là nổ mà là nói cái gì cũng ra cũng Thể hiện Cũng là đồ, khoác lác thể hiện, đúng đúng rồi. thể hiện, đúng rồi, chị ghét cực kỳ luôn. Thích thể hiện. Cái gì cũng biết dạng vậy. Đúng rồi. Nên thành ra phải từ tốn thôi, từ nhẹ tốn thôi, dù biết cũng phải khiêm tốn lại. Đúng rồi. Nghĩ không thích con gái tiêu cực. Vậy thôi. Tiêu cực là sao? Tiêu cực là Suy nghĩ chuyện gì nó cũng tiêu cực. đúng rồi. Cũng một phần do anh, tại vì anh làm cho họ Đúng rồi, tiêu cực nhiều quá, chính cho xác. nên kiểu như bạn bị suy nghĩ lần đầu, cái bị ảnh hưởng đó, cho nên là bạn cứ suy nghĩ theo cái bắt đầu vậy đó là khó bị thay đổi, bị sợ á, cho nên cứ- Chuẩn. cho nên là mỗi lần làm vẫn là do anh. Rồi Mà giống anh như gì? Nhưng mà anh cam đoan anh. Ủa anh đã làm gì? đôi đang cãi nhau. Ủa anh đã làm gì tiêu cực đâu? Đây, có khi đây là cặp đôi, Dạ, cặp đôi bí ẩn đây Ủa, à. tự nhiên giống như cặp đôi mà. Anh Phải không làm gì anh tiêu á. cực hết nha. Tại ăn, Anh Nhưng mà em cũng phải có niềm tin chứ, bởi vì anh đã làm gì sai đâu đúng không? Thực ra em là anh làm gì sao? Chứ rồi này lộ quá, lộ quá. Đúng không? em phải có niềm tin chứ anh có làm gì sai. Ủa là sao? Ủa là sao gì nghĩa? cho bị lộ ra sao anh Ủa cái gì vậy? Trời ơi, lại chứ. Em phải. cặp này là cái cặp phải phát hiện ở sớm nhất trong mọi series luôn. Trời ơi mình chưa có tới nhà chung luôn á. Không, Trên đường tại đi. vì á, hồi nãy á, Tuyền bảo với em á, là tất cả là lỗi lầm là tại anh làm sai, đúng không? Thì do em nghe vậy em không thể
không nuốt trôi được. Ủa mình chưa tới nhà chung mà. Ừ, Từ từ, mọi người tới nhà cứ chung đi đã. nên bình tĩnh một tí. Mới tới giữa đèo rồi mà. Mới giữa đường đi là tóc. Đã lộ hết ca rồi. Tim lại. Tự nhiên mùa 6 có một tập 1. Tập 1 hết luôn. Chuyến xe hồng đã khởi hành và trên chuyến xe ấy, câu chuyện đi tìm tình yêu của các bạn trẻ đã bắt đầu. Nghĩa và Tuyền đã để ý nhau ngay từ phút đầu gặp gỡ. Tuyền cũng được Đạt để ý ngay từ đầu. Phú và Hy cũng đã dành cho nhau ấn tượng đầu tiên. Dũng dành thiện cảm cho Vi và Vi cũng có ấn tượng với anh. Cô gái cuối cùng là ai? Câu chuyện trên chuyến xe đi tìm tình yêu của các bạn sẽ diễn ra như thế nào? Mời các bạn đón xem tập tiếp theo. Anh có cơ hội gì không? Chắc là không rồi đó. Chắc là Hy sẽ là một người mà anh sẽ tìm hiểu nhiều hơn. Tìm hiểu có buồn không? Buồn chứ. Em mạnh mẽ lắm, anh nghĩ gì vậy? Tuyền. Sao ai ghi vấn một cặp ở đây ta? Nếu em với Nghĩa không phải là cặp đôi bí ẩn thì là anh Dũng với lại chị Vi sẽ dắt nguyên cả đám mình đi ăn. Nguyên cả nhà mình đi ăn. Ngôi nhà chung Sơ đi 5, 22 giờ 45 tối thứ ba hàng tuần trên HTV7.